Chỉ cần nhìn vào hạt giống này, nó nặng không đến 1 gam, trông rất bình thường. Nhưng những gì sau đó thật là phi thường. Đó là cây củ tùng khổng lồ. Một số cây thậm chí đã hơn 3.000 năm tuổi. Đây là loài cây sống đơn lẻ lớn nhất trên trái đất. Tất cả chỉ bắt đầu từ một hạt giống bé nhỏ. Điều đó trở nên mờ nhạt và vô nghĩa so với tất cả những gì toàn bộ vương quốc thực vật đã hình thành trong suốt lịch sử của hành tinh chúng ta. Chúng đã hấp thụ nguồn ánh sáng từ những vì sao, đem năng lượng đến với thế giới của chúng ta. Chúng tạo ra không khí cho sự sống của chúng ta. Chúng kiến tạo nên những bề mặt trên trái đất. Và chúng ảnh hưởng đến cả sự tiến hóa của tất cả các loài động vật, bao gồm cả tổ tiên của chính chúng ta. Đó là một câu chuyện rất mới về trái đất của chúng ta. Bạn sẽ được nghe kể câu chuyện này thông qua những hình ảnh vô cùng ấn tượng lần đầu tiên được biết đến. Đây chính là điểm bắt đầu của câu chuyện này. Làm thế nào mà thực vật đã biến chuyển từ một hành tinh đá cằn cỗi trở thành mái nhà chung của chúng ta ngày hôm nay? Ở miền Trung Việt Nam là nơi có hang động tự nhiên lớn nhất thế giới. Hang Sơn Đòn dài gần 9 km. Đó là một nơi tối tăm ở sâu dưới này có rất ít sự sống. Trong hang động có rất nhiều tác phẩm từ đá được tạo hình vô cùng ngoạn mục và đẹp mắt. Nhưng ẩn sâu bên trong còn có những điều gì đó vô cùng phi thường. Sau 3 km từ phía cửa vào, một phần mái vòm của hang đã bị sụp đổ và từ đó một khu rừng nhiệt đới đã xâm lấn vào. Một khu rừng rậm đầy ắp sự sống. Rừng cây nhiệt đới tồn tại được bởi một thứ ở trên cao, rất cao kia. Một thứ giúp cho thực vật có thể sống được ở bất cứ đâu trên trái đất này. Đó là ánh sáng. Ánh sáng vượt qua khoảng cách 150 triệu km để tới được đây từ mặt trời. Thực vật có một khả năng thực sự đáng kinh ngạc để thu hút được năng lượng từ không gian bên ngoài nhằm tạo ra những dưỡng chất và thực phẩm. Đó là khả năng thu năng lượng từ mặt trời rồi tạo ra sự sống từ ánh sáng, cho phép thực vật phát triển trên khắp hành tinh này. Đây là quá trình quang hợp và đó cũng là quy trình tự nhiên quan trọng nhất trên trái đất. Đây chính là cách mà vương quốc thực vật đã chuyển hóa từ một hành tinh không có sự sống trở thành một hành tinh có sự sống. Nhưng mọi thứ không phải lúc nào cũng như vậy. Và để thấy được nó đã bắt đầu như thế nào, chúng ta cần phải quay ngược lại 3 tỷ năm trước đây. Bắt đầu với hành tinh của chúng ta khi còn là một hành tinh đá cằn cỗi. Ở đây có rất ít khí oxy. Thay vào đó, bầu khí quyển tràn đầy khí độc thải ra do có quá nhiều núi lửa. Mặt đất không có sự sống. Đó là bởi vì bầu khí quyển nguyên sinh không thể lọc ra các tia cực tím mạnh mẽ của mặt trời. Bất cứ thứ gì trên mặt đất đều bị đốt cháy. Nhưng tất cả những điều đó sẽ bắt đầu thay đổi. Một sự kiện trọng đại sẽ xảy ra, tạo ra bầu không khí đầu tiên cho sự sống trên hành tinh. Sự kiện này xảy ra vào khoảng giữa 3 và 2,5 tỷ năm trước đây, là bước ngoặt lớn nhất của lịch sử sự sống trên trái đất.
và nó đã mang theo tổ tiên xa xôi nhất của loài thực vật. Đây là mỏ sắt ở Sisson, Nam Phi. Bằng chứng của sự kiện hào hùng đó vẫn đang được khai quật ngày hôm nay. Nhưng để hiểu được và chạm đến được nó, cần có sự trợ giúp. 30 giây nữa. 10 giây. Vụ nổ này mở ra một lát cắt quay ngược lại thời gian, trở về với thời đại và nguồn gốc xa xôi của giới thực vật. Vanessa Lakefield là nhà địa chất học ở khu mỏ. Cô biết rất rõ rằng màu sắc của các quặng sắt có thể cho chúng ta biết rất nhiều về khí oxy đầu tiên đã xuất hiện như thế nào. Đây là một tảng quặng sắt và tôi sẽ lấy nước để rửa tảng quặng này. Bạn thực sự có thể nhìn thấy được màu sắc khá tốt. Sắt ở trạng thái thông thường sẽ có màu xám và sáng bóng. Nhưng bạn nhìn thấy ở đây có rất nhiều quặng sắt có màu đỏ. Lý do là bởi nó đã phản ứng với oxy. Lượng oxy này được tạo ra bởi tổ tiên của giới thực vật và đã bị mắc kẹt trong đá. Bây giờ, những quặng sắt này sẽ được sử dụng cho những thử nghiệm vô cùng đặc biệt. Mục đích là để tách được oxy từ những tảng đá cổ đại này. Chỗ quặng sắt này sẽ được cho vào trong một dung dịch. Tôi sẽ sử dụng ắc quy để truyền một dòng điện qua dung dịch này để lấy được các oxit sắt ở trong nó. Điều này sẽ dẫn đến một phản ứng đơn giản nhưng đáng kinh ngạc. Những quả bong bóng nước sẽ bắt đầu hình thành. Những bong bóng này là khí oxy ga. Nó được thoát ra lần đầu tiên vào khoảng 2,5 tỷ năm trước đây, khi những khí này bị mắc kẹt trong đá. Chỉ cần 1 giờ đồng hồ là đủ để làm đầy toàn bộ ống nghiệm. Vanessa sẽ làm những điều mà cô sẽ không bao giờ có thể quên được. Chúng tôi đã hoàn thành thí nghiệm và tôi đã có một ống nghiệm chứa đầy oxy và lượng khí oxy này thực sự được tạo ra từ một quặng sắt và tôi sẽ hít thở không khí này. Đối với một nhà địa chất học thì hít thở oxy đến từ 2,5 tỷ năm trước quả là một cảm giác khó tả. Những tảng sắt này đang kể một câu chuyện thật ấn tượng. Đây chính là bằng chứng đầu tiên cho thấy 2,5 tỷ năm trước, oxy bắt đầu tràn ngập khí quyển của trái đất. Nó làm sạch những khí độc của hành tinh và để lại một bầu trời trong xanh sáng sủa lần đầu tiên. Những nhà địa chất gọi đó là sự kiện oxy hóa vĩ đại. Chắc chắn đó phải là một sự kiện vô cùng vĩ đại. Đây là một sự thay đổi không thể đảo ngược được giữa hai thế giới rất khác nhau. Một hành tinh hầu như không có oxy và một hành tinh đầy ắp oxy. Làm thế nào mà một sự kiện vĩ đại như vậy có thể xảy ra? Câu trả lời nằm ở sự bùng nổ đầu tiên của sự sống, nổi lên không phải trên mặt đất khô cằn mà là ở dưới nước. Quay trở lại thời gian đó, nước đóng vai trò như một loại kem chống nắng rạng lòng trước sự nguy hiểm từ tia cực tím từ mặt trời. Dưới sự bảo vệ của nước, những sinh vật đầu tiên trên trái đất đã thành hình dưới dạng các vi khuẩn vô cùng nhỏ bé. Nhưng những vi khuẩn này có gì đó rất đáng ngạc nhiên bên trong chúng có màu tím. 3 tỷ năm trước đây, hầu hết đại dương trên toàn thế giới đều tràn ngập loại vi khuẩn này. Tưởng tượng nhìn trái đất từ ngoài không gian sẽ thấy một trái đất màu tím. Những vi khuẩn màu tím này sống bằng cách hấp thụ năng lượng từ mặt trời. Nhưng chúng chỉ sử dụng 1/10 của ánh sáng. Một vài loại tia đi sâu vào trong nước và qua thời gian, một loại vi khuẩn khác bắt đầu tiến hóa.
Chúng có những màu sắc giống như màu sắc của ánh sáng đến được nơi đó. Điều này làm cho chúng xuất hiện màu xanh lá cây. Chúng được gọi là các vi khuẩn lam. Những vi khuẩn màu xanh lá cây trở thành tổ tiên của tất cả các loài cây trên trái đất. Và bởi vì chúng có màu xanh lá nên tất cả các loài thực vật hiện nay đều có màu xanh lá cây. Nhưng đó không chỉ là về màu sắc. Bởi vì những vi khuẩn màu xanh lá cây này đã làm được một điều mà những vi khuẩn màu tím họ hàng với chúng không thể làm được. Đó là chúng tạo ra oxy. Chúng đã thổi sự sống lên mặt đất không có sự sống kia. Không có chúng, câu chuyện về hành tinh của chúng ta có lẽ đã rất giống sao Hỏa. Vậy chính xác thì làm thế nào mà những vi khuẩn nhỏ bé màu xanh lá cây này có thể tạo ra một thế giới đầy áp khí oxy? Để tìm hiểu làm thế nào chúng làm được những điều đó, chúng ta có thể nhìn vào những loài thực vật đang tồn tại trong thế giới ngày nay. Đây là dự án vườn địa đàng ở phía tây nam nước Anh. Tại đây, các nhà khoa học đang tiến hành một thí nghiệm chưa từng được diễn ra trước đây. Xin chào, ở đằng này. Tôi đoán đây là tiến sĩ Martin phải không? Đúng vậy, tôi là Dan Martin. Anh nhìn xem này, thật kỳ diệu. Quả là không thể tin được. Một tình nguyện viên can đảm đã đồng ý để được khóa bên trong một cái túi kín được thiết kế đặc biệt. Đầu tiên, nó sẽ giám sát nhịp tim và mức độ hít thở oxy của anh. Nếu ta ấn vào đây, chúng ta có thể nhìn thấy ở đó. Giáo sư Ian Stewart thấy rất thú vị về bầu không khí và tác động của thực vật lên bầu không khí mà chúng ta đang hít thở. Đầu tiên, ở trên cùng là nhịp tim của anh. Thế sao? Có vẻ hơi cao đấy nhỉ? Tôi đoán là do anh hơi lo lắng một chút khi vào đây đúng không? Đúng vậy, tôi hơi lo lắng một chút. Tôi dám chắc bình thường nhịp tim của anh không phải ở mức 95 đâu. Không đâu. Để nhận thấy tầm quan trọng của oxy như thế nào, những dấu hiệu sự sống của Stewart sẽ được theo dõi cùng với mức độ oxy trong máu của anh. Anh sẽ bị nhốt trong một cái khoang trong vòng 48 giờ tới. Tôi đã sẵn sàng nên hãy mở cửa ra và chúc tôi may mắn đi. Ôi, nó có vẻ hơi nhỏ đấy nhỉ? Stewart sẽ chia sẻ ngôi nhà mới của anh với 300 cái cây khác nữa. Được rồi, tất cả mọi người, tôi sẽ bắt đầu làm giảm mức độ oxy ở chỗ tôi ngay bây giờ. Lượng oxy ở trong phòng kín sẽ được giảm xuống tới mức gần nhất so với mức ở trái đất những ngày đầu tiên. Được rồi mọi người, máy bơm sẽ dừng ngay. Ian, bây giờ thì lượng oxy trong phòng kín sẽ chỉ còn lại là 12,5%, mức thấp nhất mà chúng ta còn cảm thấy thoải mái. Nó chỉ bằng một nửa lượng oxy thông thường trong không khí mà chúng ta hít thở. Để đánh giá việc thiếu oxy ảnh hưởng như thế nào đến cơ thể và tâm trí của Stewart, các nhà khoa học sẽ đưa anh qua một loạt các bài kiểm tra. 3, 2, 1, bắt đầu. Màu xanh, màu vàng, màu đỏ, màu xanh, màu cam, màu tím, màu xanh da trời. Anh sẽ thấy suy nghĩ chậm hơn một chút. Việc liên kết giữa mắt và tay của Stewart sẽ bắt đầu gặp vấn đề. Anh đặt chúng theo bất cứ thứ tự nào cũng được. Anh nói cho chúng tôi biết anh đang cảm thấy thế nào được không? Rất buồn cười, nhưng tôi cảm thấy mọi thứ đang diễn ra rất chậm. Các nhà khoa học tính toán rằng với mức độ sử dụng oxy của Stewart, anh ấy sẽ bất tỉnh trong vòng 24 giờ và cuối cùng sẽ chết. Mức độ bão hòa oxy của anh bây giờ đang ở vào khoảng 88%. Nếu hiện tại anh đang ở trong bệnh viện, chúng tôi sẽ khá lo lắng về anh đấy. Bước quan trọng tiếp theo đó là liệu 300 cái cây bên trong phòng kín có thể sản xuất ra đủ lượng oxy để giữ Stewart còn sống không? Đó là tất cả những gì có thể làm với khả năng kỳ diệu mà chúng đã thừa hưởng từ vi khuẩn màu xanh lá cây, quá trình quang hợp. Làm ơn bật đèn lên đi. Để thúc đẩy quá trình đó hoạt động, cần có ánh sáng. Ôi, ánh sáng đột ngột quá. Thực vật nhờ có khả năng và quá trình quang hợp mà sinh sống và phát triển. Và quan trọng nhất đối với chúng ta, đó là quá trình tạo ra oxy.
Các thí nghiệm sẽ chứng minh làm thế nào mà tổ tiên của loài thực vật đã tạo ra được bầu không khí có thể thở được đầu tiên trên thế giới. Để hiểu được những gì đang diễn ra, chúng ta cần phải đi vào một thế giới không nhìn được bằng mắt thường, kỳ ảo. Trong từng chiếc lá ở mỗi cái cây trên hành tinh này là hậu duệ trực tiếp của những vi khuẩn màu xanh đầu tiên. Nếu phóng đại chiếc lá lên 1000 lần, có thể nhìn thấy được chúng. Chúng được gọi là chất lục lạc có trong từng tế bào. Chúng vẫn hoạt động giống hệt như những vi khuẩn đó. Đây là cảnh quay thực sự của chúng, phản ứng lại với ánh đèn flash của ánh sáng. Chúng chỉ bằng khoảng 5/1000 của 1 mm. Và bên trong những lục lạp này, quá trình quang hợp đang diễn ra. Các tia sáng từ mặt trời được làm từ những hạt photon. Chúng là những hạt năng lượng điện tử chuyển động vô cùng nhanh. Khi chạm vào bề mặt, năng lượng của các hạt photon được thu nhận lại ở trong một vòng tròn, gọi là khu phức hợp thu nhận ánh sáng. Bên trong khu phức hợp này, cứ năng lượng của 12 hạt photon thì được sử dụng để tách một phân tử nước. Nó bị tách thành 2 phân tử, hydro và oxy. Cây cối sử dụng hydro để sống và phát triển. Nhưng thí nghiệm này phụ thuộc vào thành phần khác của nước mà thực vật đã thải ra ngoài như một chất thừa của quá trình tiêu thụ, đó là oxy. Nếu thí nghiệm này thành công, thực vật sẽ phải nâng được mức oxy ra khỏi mức nguy hiểm là 12% thành mức 21% như chúng ta vẫn thường hít thở. Nhiệm vụ của chúng tôi ở đây là trông chừng cho Ian, vì anh ấy vào tình thế với lượng oxy thấp như vậy là một điều đáng lo ngại. Điều tôi lo lắng là các cây sẽ không sản xuất đủ lượng oxy cần thiết. Cây cối không chỉ cần ánh sáng. Để sản xuất ra được oxy từ quá trình quang hợp, chúng còn cần có đủ lượng nước. Nhưng khi Stewart hoạt động, anh ấy càng tiêu tốn nhiều lượng oxy quý giá hơn. Điều này rất đáng chú ý. Suốt chiều nay anh đã bận rộn quá. Có rất nhiều hoạt động. Chính vì vậy chúng tôi cần phải ngăn cấm anh nói chuyện và buộc anh phải nghỉ ngơi càng nhiều càng tốt. Đừng di chuyển xung quanh căn phòng nữa. Đây là yêu cầu của bác sĩ đấy. Chúc ngủ ngon. Bên trong căn phòng là khoảng 10.000 chiếc lá. Sẽ có khoảng 30 mét khối của căn phòng cần làm đầy. Một số loài thực vật như thế này hoặc cây ngô có khả năng đặc biệt tốt trong quá trình quang hợp. Sử dụng sức mạnh của ánh sáng và những phép lạ trong sự quang hợp, các loài cây dần dần chuyển hóa oxy ra bên ngoài trong quá trình tái tạo sự sống của chúng. Có thể nhận thấy sự tăng lên qua mỗi giờ đồng hồ. Thật không thể tin được cây cối đang tạo ra một lượng lớn oxy như chúng ta có thể thấy. Chỉ sau gần 2 ngày, cây cối đã làm đầy các căn phòng với khoảng 2.000 lít khí oxy. Cây cối đã chiến thắng. Chúng đã tạo ra lượng oxy đủ để giữ một con người sống ở mức độ gần như trở lại bình thường. Ôi, tôi được ra ngoài rồi, tôi vẫn sống. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn anh. Thật là tốt khi thấy anh vẫn ổn. Chúng tôi có quà cho anh đây. Thật tuyệt vời, cảm ơn mọi người. Các thí nghiệm này có thể được xem như là một phép ẩn dụ cho toàn bộ hành tinh. Và mối quan hệ của chúng ta đối với thực vật đó là chúng giữ cho cuộc sống tiếp tục. Trái đất ngày xưa cũng giống như căn phòng kín này. Nó đã được chuyển hóa từ một thế giới có rất ít oxy sang một thế giới đầy ắp oxy.
Và tất cả nguồn oxy này bắt đầu tạo nên một thứ gì đó. Rất cao ở tầng trên cùng của không khí, chúng tạo ra tầng ozone. Nó tạo thành một tấm màng ngăn cách và bảo vệ trái đất, không cho những tia cực tím nguy hiểm từ mặt trời lọt xuống. Điều đó có nghĩa là lần đầu tiên trong lịch sử của hành tinh, loài thực vật đã di chuyển lên mặt đất. Và đó không phải là một bước nhỏ. Vấn đề nằm ở chỗ, chúng đã được bảo vệ ở trong nước hàng tỷ năm và rồi sau đó di chuyển lên đất liền. Quả là một câu chuyện khó tin. Nhưng khoảng hơn 400 triệu năm trước, loài thực vật thực sự đã tạo ra bước đột phá này. Bằng chứng về những điều này đến từ một ngôi làng nhỏ ở đông bắc Scotland. Đây là Rhynie, một bức tường đá vô cùng đặc biệt. Một bức tường đá quan trọng nhất trong lịch sử của khoa học. Quay ngược trở lại khoảng 410 triệu năm trước đây, vị trí của Scotland ở phía nam của đường xích đạo trông có vẻ như đây là một thế giới khác. Những suối nước nóng và các mạch nước sôi phun trào trên một mảnh đất đầy đá và bỏng rát. Nhưng có một điều gì đó khác đã xảy ra. Những gì một người bác sĩ ở địa phương đã khám phá ra năm 1913 khi ông ấy chú ý thấy một số những dấu hiệu đáng kinh ngạc trên bức tường này. Những điều này lần đầu tiên được phát hiện bởi bác sĩ Mackey. Ông đang làm một bản đồ địa chất của đá nham thạch ở khu vực này, và ông không hề quan tâm đến các hóa thạch. Nhưng khi ông ấy mang một mảnh về nhà, ông ấy phát hiện ra rằng các đốm đen mà ông ấy có thể nhìn thấy trong đó thực sự là những cành cây. Và những cành cây này đã được bảo quản một cách vô cùng cẩn thận. Đường thẳng đứng màu sẫm ở trên này là những loài cây vẫn còn ở trong trạng thái đang phát triển. Đó là một trong những điều bất thường nhất. Có rất ít hóa thạch ở bất cứ nơi nào trên thế giới, trong đó các loài cây được bảo quản trong trạng thái đang phát triển. Và khi mà chúng ta đang sống, có lẽ chúng đã có hình dáng như thế này. Chỉ cao vài cm, chúng có tên gọi là Aglaophyton. Có hình dáng củ hành ở cuối thân. Trước khi trở thành lá hay rễ, bằng cách nào đó, những dạng thức sống kỳ lạ này đã sinh tồn dọc theo mép nước. Những gì tìm thấy ở Scotland là một trong những loài thực vật đã tạo ra bước nhảy khổng lồ sớm nhất để sinh sôi ở trên mặt đất. Và vào khoảng thời gian này, tất cả các vùng ranh giới của các hồ và sông ngòi, thực vật cổ đại đã tiến lên bờ. Lần đầu tiên khi nhìn từ không gian, trái đất đã bắt đầu có sự sống. Sự chuyển đổi đầu tiên, một thế giới hoang dã trở thành một trái đất màu mỡ. Nhưng đây không phải là một cuộc xâm lăng quy mô đầy đủ. Đây chỉ là tìm một chỗ đứng. Cây vẫn phải gắn liền với mép nước và không thể đi sâu vào nội địa và thâm nhập vào những bề mặt đá vô cùng khắc nghiệt. Nhưng tất cả những điều đó bắt đầu thay đổi. Các loài cây đã tiến hóa ra một bộ phận đầy sáng tạo để giải quyết vấn đề này. Một bộ phận cực kỳ hoàn hảo để hấp thụ nước và các chất dinh dưỡng. Đó là rễ cây. Campuchia, nơi có ngôi đền từ thế kỷ 12 ở Ta Prohm, là kỳ quan của nền văn minh. Và nó đồng thời cũng là kỳ quan của thế giới tự nhiên. Mặc dù chúng khác xa so với những loài rễ cây đầu tiên hình thành, tiến hóa và phát triển, nhưng đây vẫn là một nơi tuyệt vời để hiểu làm thế nào mà rễ cây đã giúp cho các loài thực vật có thể thâm nhập vào nội địa. Những gì chúng ta có thể thấy ở đây là một trong những ví dụ tốt nhất về việc những loài cây này đang phát triển như thế nào bên trên các ngôi đền ở Angkor Wat. Ở đây có thể thấy ở giữa các tầng lớp đất đá, rễ cây đang thâm nhập vào tất cả các con đường dẫn xuống mặt đất. Về cơ bản, chúng đang cố gắng thâm nhập xuyên qua các khe nứt, kẽ hở của những tảng đá ở đây trong một cuộc đấu tranh sinh tồn để tìm kiếm nước. Rễ cây lần đầu tiên được tiến hóa vào khoảng 410 triệu năm trước đây.
Chúng đã cho phép cây cối có khả năng xâm nhập vào một hành tinh đá. Bằng cách xuyên qua các tảng đá, rễ cây đã tạo ra một phương thức sống vô cùng có lợi cho thực vật. Các hệ thống rễ được hình thành xuống đất bằng cách thâm nhập qua đá, phá vỡ nó thành các mảnh nhỏ hơn và rồi phân hủy thông qua quá trình xói mòn, phong hóa thành các hạt nhỏ và rồi lại tạo thành đất. Đất là nơi vô cùng hoàn hảo để lưu trữ nước và là điều kiện vô cùng quan trọng để thực vật có thể sinh sôi trên mặt đất. Ngày nay, đất bao phủ 40% diện tích trên hành tinh. Phải mất một thời gian rất dài để hình thành được đất, 1.000 năm để chỉ tạo ra được 2 cm. Nhưng nó là tối cần thiết cho cuộc sống thực vật. 400 triệu năm trước, thực vật lá nguyên sinh đã có thể sinh sôi bắt đầu từ mép nước. Rễ cây và lượng đất mà chúng tạo ra đã giúp cho các loài thực vật có thể xâm nhập vào đất liền lần đầu tiên. Một cuộc xâm nhập có thể coi là có ảnh hưởng sâu sắc nhất đến tất cả sự sống trên trái đất này. Trong hàng triệu năm, động vật đã bị giới hạn trong các con sông và các đại dương. Bây giờ đây, cuối cùng chúng cũng đã có thể nổi lên từ mặt nước. Để có được ý tưởng về những bước xâm nhập đầu tiên, chúng ta cần ngược dòng thời gian bằng cách đến với một sinh vật hầu như không thay đổi trong vòng 500 triệu năm qua. Trên bờ biển phía đông nước Mỹ, những sinh vật cổ đại như loài cua móng ngựa vẫn lên bờ vào lúc hoàng hôn. Cua móng ngựa được coi là một hóa thạch sống, đó là một thuật ngữ đang được sử dụng. Nhưng lý do khiến loài sinh vật này rất hấp dẫn, đó là những sinh vật biển cổ đại thực sự, và chúng đã ở trên trái đất lâu hơn rất nhiều loài khác. Một trong những lý do khiến cho chúng có thể tồn tại trong nước đến tận ngày nay, đó là phổi của chúng như những cái mang cá. Đây là những lớp mang và chúng rất quan trọng đối với các loài động vật để có thể ra khỏi môi trường nước và sự sống, còn dựa trên việc chúng lúc nào cũng phải đủ độ ẩm. Chúng mang lại cho loài động vật này cơ hội di chuyển lên trên mặt đất để đẻ trứng. Đây chắc chắn là một trong số các sinh vật đầu tiên di chuyển ra khỏi môi trường biển để lên mặt đất. Hóa thạch cho thấy cua móng ngựa xuất hiện trên mặt đất ít nhất 400 triệu năm trước đây. Đó là một trong những động vật đầu tiên lên bờ. Động vật lưỡng cư và côn trùng theo ngay sau đó. Nguồn oxy cho phép chúng di chuyển lên mặt đất, nhưng có một điều gì đó khác cũng đã lôi kéo chúng. Lý do chính đó là thực vật trong quá trình quang hợp đã tạo ra các loại đường. Các loại đường là thứ thiết yếu giúp cho thực vật sống và phát triển, nhưng chúng cũng đồng thời cung cấp nguồn thức ăn cho tất cả các loài động vật. Thực vật đã tạo ra đường từ nước, CO2 trong không khí và năng lượng từ mặt trời. Và thêm một lần nữa, nó lại được tạo ra từ trong những phân tử lục lạp nhỏ bé. Chúng ta đã thấy được ánh sáng chia tách nước thành oxy và hydro như thế nào. Thực vật đã lấy những phân tử hydro này và kết hợp chúng với CO2 để tạo ra đường. Bằng cách phân tích một cái cây với lượng CO2 được gắn với một điểm đánh dấu bức xạ, có thể thấy được quá trình đường được tạo ra. Lần đầu tiên, các nhà khoa học đã ghi lại sự chuyển hóa và chuyển động này thông qua một cái cây. Ngay sau khi CO2 được hút vào trong các tế bào thực vật, chúng bắt đầu phát sáng. Đây là thời điểm trên thực tế quá trình quang hợp biến CO2 trở thành đường. Chỉ trong vòng 15 phút, đường đã được hình thành và được chuyển tới rễ để lưu trữ. Sau đó, cây sẽ sử dụng đường này để lớn lên và phát triển mạnh mẽ. $400 triệu năm trước đây, loài cây không lá đã phát triển và nở rộ hơn bao giờ hết.
Tuy nhiên, một sự chuyển đổi mạnh mẽ của bầu khí quyển đã đẩy hệ thực vật vào một cuộc khủng hoảng toàn cầu. Không chỉ thay đổi hình dáng của các loài thực vật, chúng còn thay đổi tất cả cuộc sống trên hành tinh của chúng ta. Đây là hồ Taravera ở New Zealand. Nơi này thời kỳ cổ đại chính là quê hương của loài thực vật mà 360 triệu năm trước đây, khi phải đối mặt với cuộc khủng hoảng này, đã tạo ra một giải pháp vô cùng hiệu quả. Những loài cây đầu tiên thực sự có thể lên cạn được để đối đầu với không khí của thời đại. Đó phải rất khác so với những loài thực vật chúng ta nhìn thấy ngày nay. Mức độ CO2 nguyên thủy là ở mức rất cao và rồi chúng đột ngột giảm mạnh xuống mức thấp. Nếu không có đủ loại khí quan trọng sống còn này, cây cối sẽ bắt đầu gặp khó khăn. Nếu chúng không thể tìm thấy một cách nào đó để hít thở được nhiều CO2 hơn, chúng sẽ bị ngạt thở. Và sau đó, để có thể hấp thụ được lượng CO2 thấp, các loài cây đã kích hoạt để phát triển một cấu trúc có thể tối đa hóa sự hấp thụ CO2. Và chúng ta đã gọi đó là những cái lá. Những chiếc lá chính là câu trả lời cho vấn đề về hô hấp của tất cả cây cối. Việc ồ ạt tăng diện tích bề mặt lên hơn gấp 100 lần cho phép chúng có thể hấp thụ nhiều CO2 hơn. Và giờ đây, lần đầu tiên, bóng râm đã được tạo nên bởi một mái vòm đẹp và vô cùng tinh tế như những cây dương sỉ Dicksonia. Những cây dương sỉ mà chúng ta thấy ở xung quanh đây thực sự đại diện cho những loài cây từ thời cổ đại đầu tiên phát triển lá. Điểm mấu chốt của sự phát triển bộ máy thở này nằm ở mặt dưới của mỗi lá cây dương sỉ. Đó là những lỗ nhỏ được gọi là khí khổng. Quay lại quá trình này dưới một cái kính hiển vi điện tử để thấy chúng đóng và mở lên tới 140 lần. Có hàng ngàn khí khổng ở trên mỗi lá cây trên trái đất này. Chúng cho phép một cây dương sỉ duy nhất hít thở đến 5 lít khí CO2 mỗi ngày. Sự phát triển của lá với một lượng lớn khí khổng đã giúp cứu sống được cây khỏi sự ngạt thở. Nhưng lá cũng giúp cây thu nhận được nhiều ánh sáng hơn. Điều này thúc đẩy sự cạnh tranh khốc liệt. Mỗi loại cây đều tranh nhau phát triển để đón nhận ánh nắng mặt trời. Chính sự đua tranh này dẫn đến một loại cây mới ra đời. Một trong số đó sẽ có tác động đáng kinh ngạc đối với hành tinh. Làm sao chúng ta biết được điều đó? Rất may mắn là có một số bằng chứng hiếm hoi ở Nova Scotia ở Canada. Những tảng đá nằm ở đường bờ biển Gauguin này đã hơn 300 triệu năm tuổi. Tại đó, các nhà khoa học đã phát hiện ra bằng chứng về một thế giới đã biến mất. Phía sau tôi là những vách đá đã phơi bày những ví dụ tốt nhất thế giới về những hóa thạch của thời đại than đá. Lý do chúng bị phơi ra ngoài đó là do hoạt động không ngừng của những đợt thủy triều cao nhất thế giới tại đây, ở vịnh Fundy. Chúng liên tục va đập vào các vách đá và bổ sung các nguồn dữ liệu hóa thạch. Cứ 5 năm một, những cái cây này lại đến và đi, và mỗi khi bạn đi dọc theo bãi biển Gauguin này, bạn lại có cơ hội khám phá những điều mới mẻ. Đây là hóa thạch của một cái cây nhỏ, có tên là Lepidodendron. Đó là một trong những loại cây yêu thích nhất của tôi. Hóa thạch đầu tiên tôi tìm thấy ở đây từ khi tôi mới 14 tuổi là một Lepidodendron. Bạn có thể thấy được kết cấu hình thoi của vỏ cây. Kết quả là cứ mỗi một hình thoi nhỏ lại có một điểm, từ đó có một cái cây mọc ra như một cây kim với lá và thân phát triển. Những loài cây này ngày nay đã tuyệt chủng. Nhưng hơn 300 triệu năm trước, chúng đã tạo nên rừng nhiệt đới đầu tiên của hành tinh.
được tìm thấy trong các đầm lầy nhiệt đới trên khắp trái đất. Những khu rừng đầu tiên rộng tới mức có thể nhìn thấy một dải màu xanh đậm từ trên không gian. Và tất cả những chiếc lá mới được sinh ra kia đã tạo ra oxy. Mức độ oxy tăng lên nhiều tới mức chúng có lượng gấp đôi những gì chúng ta có ngày hôm nay. Chúng có những tác động rất kỳ lạ lên động vật, đặc biệt là loài côn trùng. Thay vì phổi, động vật không xương sống có ống thở đơn giản dựa trên sự khuếch tán khí oxy đi đến các cơ quan nội tạng. Kích thước của những con vật này vì vậy bị hạn chế bởi nồng độ oxy trong không khí. Khi mức độ oxy tăng lên, nhờ có những cánh rừng đầu tiên đã tạo ra điều đó, và đồng thời những điều thú vị đã xuất hiện. Những khu rừng nhiệt đới xanh tươi của khoảng thời gian này nằm trên đường xích đạo đã đưa một lượng lớn oxy vào khí quyển. Bầu không khí giàu oxy này có lẽ là nguyên nhân khiến cho một số loài sinh vật trong thời kỳ này đạt được một kích thước rất lớn. Đây là một trong những loài sinh vật nhiều chân lớn nhất hiện nay còn sống. Còn đây là những dấu chân hóa thạch từ thời kỳ những khu rừng mới xuất hiện. Chúng cho thấy tổ tiên của loài vật bé nhỏ này đã từng rất lớn. Chúng được gọi là Anthropluridae, dài hơn 2 mét. Các khu rừng vào thời đó có lẽ rất đáng sợ. Cùng với đó là những con bọ cạp và những con nhện khổng lồ. Và không chỉ có ở trên mặt đất. Những con chuồn chuồn thời nay chỉ có sải cánh khoảng 10 cm. Nhưng vào thời đó, chúng có kích cỡ lớn hơn nhiều. Nhiều con có sải cánh lên tới 1 mét. Đó là những con côn trùng lớn nhất trên bầu trời. Nhưng trong siêu thế giới với lượng oxy dồi dào này, vương quốc thực vật vẫn ngự trị ở vị trí tối cao. Rồi sau đó, vào khoảng 230 triệu năm trước, một nhóm động vật mới xuất hiện từ trong bóng tối của rừng đầm lầy, những con khủng long. Đó là những loài động vật ăn thịt gây kinh hãi nhất. Nhưng một nghiên cứu gần đây đã tiết lộ rằng trong số hơn 700 loài khủng long được phát hiện, hơn 2/3 trong số đó là động vật ăn cỏ. Luật ăn chay thống trị, dẫn đầu là những động vật ăn cỏ lớn nhất trong lịch sử, những loài bò sát sống. Để nghiên cứu tác động của những con khủng long khổng lồ lên vương quốc thực vật, chúng ta có thể nhìn vào tác động của những động vật ăn cỏ lớn nhất còn tồn tại hiện nay, những con voi châu Phi. Đây là Butch, nó nặng đến 4 tấn và nó có kích cỡ rất lớn mà một con voi được châu Phi đạt được. So với voi châu Phi thì những con khủng long ăn cỏ có kích thước lớn hơn rất nhiều, thậm chí gấp 10 lần. Chúng hoàn toàn lấn át những con voi. Và thậm chí chúng còn có thể to hơn nhiều bởi chúng có cái cổ và cái đuôi rất dài. Đi kèm với kích thước khổng lồ của chúng, loài khủng long ăn cỏ cũng có khẩu phần ăn rất lớn. Nếu chúng ta so sánh khẩu phần ăn của Butch với một con khủng long ăn cỏ lớn, Butch ăn 2 kiện cỏ khô một ngày, và một con khủng long ăn cỏ có thể ăn 30 kiện cỏ khô một ngày, nghĩa là gấp 15 lần, và nó có thể nặng tới 90 tấn. Khủng long ăn cỏ không bao giờ đi một mình. Chúng thường đi thành đàn khoảng 30 con, thậm chí là nhiều hơn. Nếu một đàn khủng long ăn cỏ đi qua nơi nào, vùng đất đó sẽ phải chịu một áp lực rất lớn do một lượng lớn thực vật bị tiêu thụ. Vì vậy, sẽ cần một khoảng thời gian để phục hồi. 150 triệu năm trước, khủng long đã triệt tiêu các khu vực cây cối rộng lớn. Lần đầu tiên, vương quốc thực vật đứng trước sự tấn công nghiêm trọng từ một đế chế hùng mạnh khác. Để chống lại điều đó, cây cối bắt đầu phát triển một kho vũ khí, tạo thành hệ thống phòng thủ để bảo vệ những chiếc lá quý giá của chúng. Những vũ khí vật lý rõ ràng nhất đó là kim và gai. Và thậm chí một số loài thực vật
còn có cả vũ khí hóa học. Bên trong lá của những cây mè này có một chất độc thần kinh, khi ăn phải sẽ dẫn đến nôn mửa và tiêu chảy, tê liệt tứ chi và cuối cùng là cái chết. Và cuộc chạy đua vũ khí không chỉ dừng lại ở đó, thực vật phát triển lên một chiến thuật mới. Không chỉ là vũ khí phòng thủ mà còn là một kênh giao tiếp. Chúng ta biết rằng khi những loài cây bị tấn công, chúng kích hoạt một loại độc tố nhanh chóng làm cản trở các loài động vật ăn cỏ. Bây giờ chúng ta biết rằng vũ khí bảo vệ này còn phát triển cao hơn. Bởi vì loài cây này hoàn toàn có thể cảnh báo các loài cây khác rằng có loài động vật ăn cỏ đang ăn chúng. Và những nhà khoa học ở Đại học Exeter bắt đầu lắng nghe cuộc trò chuyện bí ẩn này. Họ tìm ra rằng khi một loài cây bị tấn công, chúng sẽ nhả vào không khí một luồng khí không nhìn thấy được thông qua lá của chúng. Những gì chúng làm được quả thật là phi thường. Và lần đầu tiên có thể quan sát được chúng và ghi lại được cảnh tượng đó thông qua hình ảnh của các chuyên gia. Hai cây Arabidopsis được đưa vào trong một cái hộp. Cái cây thứ ba sẽ bị cắt để mô phỏng việc nó bị tấn công. Sau đó nó được đặt vào trong hộp cùng hai cây kia. Và rồi cái hộp được đóng lại. Lá của cây bây giờ sẽ nhả ra một loại khí. Và khi chúng làm như vậy, hoạt động sinh học của chúng được nhìn thấy là đang thay đổi. Một điều gì đó rất đáng chú ý đang diễn ra. Các khí đó tác động vào hoạt động sinh học của hai cái cây gần đó, những cây Arabidopsis. Chúng đã phát hiện ra thông điệp cảnh báo rằng hãy tự bảo vệ chính mình. Chúng không chạm vào nhau nhưng chúng ta vẫn có thể thấy được phản ứng ở những cái cây gần kề đó. Vì vậy, điều đó hàm ý rằng một số loại tín hiệu nào đó đã được những cái cây bị tấn công phát ra và có ảnh hưởng đến các loại cây xung quanh. Các nhà khoa học không biết chi tiết về ngôn ngữ của những loài thực vật này, nhưng càng ngày họ càng tin rằng có một cuộc trò chuyện liên tục giữa những loài thực vật xung quanh chúng ta. Chúng ta càng nghiên cứu nhiều về thực vật, chúng ta càng nhận ra rằng chúng phức tạp và làm sao chúng đồng điệu một cách tinh tế trong cùng một môi trường. Chúng không thể di chuyển, vì vậy chúng chỉ có thể đứng yên một chỗ và tự vệ, không giống như các loài động vật có thể chạy trốn. Trong 200 triệu năm của loài khủng long và các loài thực vật đã bị nhốt trong một trận chiến tiến hóa cùng với những loài khổng lồ. Bên nào cũng cố gắng để chiếm thế thượng phong. Nhưng bây giờ là lúc một số loài cây đã sử dụng con át chủ bài của chúng. Chúng bắt đầu tăng trưởng cao hơn và cao hơn nữa. Đây là Sierra Nevada ở California. Nhà sinh vật học Jim Strickler đang nghiên cứu loài cây lớn nhất thế giới. Đây là ví dụ vĩ đại nhất của loài thực vật, cây củ tùng khổng lồ. Những gì bạn thấy ở đây chỉ là tâm trí bạn không thể xử lý được do quy mô của nó quá lớn. Chúng ta đang ở độ cao 85 mét trên một cái cây vô cùng ấn tượng. Cây củ tùng khổng lồ này đã hơn 1.500 năm tuổi. Những cây củ tùng này có kích cỡ vô cùng lớn và có thể phát triển rất cao.
Lý do mà chúng có thể đạt được điều đó bởi vì chúng thực sự là những cây cổ thụ. Chúng có thể sống hàng ngàn năm. Những cây ít tuổi hơn có thể nhìn thấy ở dưới kia. Có thể thấy cả ngọn cây rất đẹp. Chúng chỉ vừa mới bắt đầu sự sống. Chúng có lẽ mới chỉ khoảng 80 đến 100 năm tuổi, nhưng chỉ trong khoảng 100 năm nữa chúng sẽ bắt đầu có được hình dáng vô cùng độc đáo. Sẽ là một rừng cây vô cùng tuyệt vời. 70 triệu năm trước, tổ tiên của loài cây này, cây lá kim, thậm chí còn đạt được chiều cao hơn nữa. Đây là cách thức phát triển tối thượng của cây. Loài cây lá kim đã phát triển lớn tới mức đưa những chiếc lá của chúng ra ngoài tầm với. Những con khủng long đã không còn là sinh vật lớn nhất trên trái đất. Danh hiệu đó đã được chuyển sang những cái cây khổng lồ bởi chiến thắng tuyệt đối của chúng trong vương quốc của giới thực vật. Những cây cổ tùng khổng lồ này có khả năng cung cấp một lượng gỗ đáng kinh ngạc. Một số cây lớn nhất mà chúng ta biết có thể phát triển thêm 1 mét khối gỗ một năm trên toàn bộ bề mặt của cây. Những cái cây này có tốc độ phát triển cực kỳ nhanh chóng. Với cách thức tăng trưởng này, chiều cao của loài cây đồng nghĩa với việc nó sẽ làm lu mờ tất cả những loài cây khác, bởi vì chúng sẽ là những cái cây được đón nhận ánh sáng mặt trời đầu tiên và mạnh mẽ nhất. Và đối với thực vật, ánh sáng có nghĩa là thành công. Nếu bạn có được một hình ảnh vệ tinh của thời đại khủng long khoảng 70 triệu năm về trước, bạn sẽ thấy trái đất lần đầu tiên xuất hiện như vậy, chưa từng bao giờ như thế trước đây và sẽ không bao giờ lặp lại lần nữa. Khí hậu ấm áp, các vùng cực không có băng. Thay vào đó, chúng được bao phủ bởi rừng cây lá kim, các đầu cực với những khu rừng rộng lớn. Và các cây cổ thụ hùng vĩ không chỉ được tìm thấy trong khu vực nhỏ của Sierra Nevada như ngày nay, chúng có mặt trên toàn cầu, kéo dài từ dọc bờ biển Thái Bình Dương và cả về phía nam tới Australia. Quả là một cái cây vĩ đại. Quả là đáng kinh ngạc khi nghĩ rằng chỉ sử dụng một loại khí carbonic và một chất lỏng nước cùng với năng lượng ánh sáng đến từ phía xa kia bên ngoài thế giới của chúng ta lại có thể xây được một tượng đài bằng gỗ cao đến 90 mét. Ngay từ lần đầu tiên xuất hiện, thực vật và cả các loài tổ tiên của chúng đã cách mạng hóa hành tinh của chúng ta. Chúng tạo ra oxy trong không khí, đã cho phép chúng chinh phục mặt đất, biến đá trở thành đất và lần lượt thúc đẩy sự bùng nổ của sự sống. Từ một hành tinh xa lạ và cằn cỗi, cây cối đã tạo ra một trái đất có sự sống. Và rồi thế giới có lẽ đã cứ tiếp tục như vậy, bị chi phối bởi những con khủng long và những cánh rừng bất tận. Nhưng 65 triệu năm về trước, một sự kiện đã xảy ra và thay đổi tất cả. Một tiểu hành tinh đã giết chết tất cả các loài khủng long và dẫn đến chiến thắng của một nhóm thực vật hoàn toàn mới, những loài hoa. Thực vật có hoa biến đổi mối quan hệ giữa thực vật và động vật, thậm chí tạo ra một hành tinh chỉ của riêng nó. Cuối cùng thì thực vật cũng sẽ điều khiển câu chuyện của chính con người chúng ta và thúc đẩy sự ra đời của nền văn minh.